Thì React Native vừa mới tung ra một cái bản 0.63 với một số thay đổi như thế này. Hôm nay mình sẽ cùng các bạn review xem những thay đổi này là những thay đổi như thế nào ha. Nếu đây là lần đầu tiên bạn đến với channel của mình thì hãy ủng hộ mình bằng cách subscribe và nhấn cái chuông bên cạnh nút subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ clip nào mình tung ra trong tương lai. Cảm ơn các bạn. Thì bạn nào mà muốn cài đặt bộ sách chạy cái version 0.63 thì có thể sử dụng cái câu lệnh này. Cái đường link này mình đã để ở dưới phần mô tả của clip. Bạn nào muốn thì có thể vào đường link đó và copy cái lệnh này để init một cái project chạy React Native version 0.63 thử xem những cái này là có hay không. Còn bây giờ thì mình sẽ cùng với các bạn review thử một số cái cập nhật mới của React Native 0.63 xem nó như thế nào. Thì đầu tiên mình sẽ nói về cái hệ thống log lỗi trước. Thì ở những cái phiên bản React Native dưới 0.63 thì log lỗi rất là chung chung, mình sẽ cùng xem ha. Đây mình có thể demo ở 0.62.2 thì khi mà log lỗi thì nó sẽ log lỗi chung chung như thế này, cũng đúng cái tên lỗi nhưng mà nó không hiển thị vị trí lỗi ở đâu. Đây nó hiển thị là ở app hàng 15 cột thứ 6 nhưng mà thực sự lỗi nó lại hàng thứ 8. Các bạn có thể thấy rõ ràng lỗi ở dòng 8, last name của cái user này bị undefined. Thế nhưng mà trên lỗi nó lại báo là cũng đúng là tên lỗi nhưng mà là ở hàng 15. Đấy, không có bất kỳ thông tin nào cho mình biết là chính xác lỗi nó nằm ở đâu. Đấy thì đây là một trong những cái vấn đề cũng khá là nhức nhối của những ai code React Native. Thì ở bản 0.63 nó đã giải quyết được một phần được cái vấn đề này, cũng xem như thế nào ha. Ví dụ mình truy cập vào chấm A của một cái undefined thì log lỗi nó là log ra đúng cái dòng mà gây ra lỗi. Đây cái chỗ mũi tên đỏ ở đây nó là dòng số 9, mình thấy nó đã cải thiện được rất là nhiều. Hoặc là ví dụ mình gọi vào một cái hàm và trong hàm nó xảy ra lỗi thì sẽ như thế nào. Đây bây giờ ví dụ mình viết ra một cái hàm và trong cái hàm đó nó sẽ có cái lỗi như thế này thì nó cũng log ra luôn đúng ngay cái chỗ sinh ra lỗi chấm A của undefined. Thì log bây giờ nó đã trực quan và đúng nơi mà xảy ra lỗi hơn ngày xưa nhiều rồi, nên là nó cũng tiện cho mình trong việc code rất là nhiều. Tuy nhiên sau một khoảng thời gian mà mình tìm hiểu thử cái này thì mình thấy là vẫn còn một số lỗi nó vẫn hiện cái log đỏ như ngày xưa. Ví dụ như mình để quyết là một cái chuỗi chứ không phải là một số thì vẫn log đỏ như ngày xưa và vẫn không chỉ rõ là ở đâu. Tuy nhiên đối với cái thuộc tính font size cũng tương tự như là cái quyết này, thay vì truyền số thì mình truyền chuỗi thì nó đã log được một cái rõ hơn nhưng mà vẫn chưa log được cái nơi xảy ra lỗi. Do cái phiên bản này là còn là phiên bản beta, chưa có release chính thức, cho nên là một số cái nó vẫn còn chưa hoàn thiện, nhưng mình nghĩ trong tương lai bản chính thức thì nó sẽ ok hơn, hy vọng là như vậy. Một cái ví dụ khác là render ra một cái ký tự mà ở ngoài cái thẻ text thì nó cũng báo lỗi là string phải được render trong component text, nhưng mà ở phần hiển thị chỗ bị lỗi thì nó vẫn chưa đúng. Đây các bạn có thể thấy lỗi ở đây nhưng mà lại báo lỗi ở chỗ khác, thì đó cũng là một ví dụ gây sự chưa ổn định của cái này. Hoặc là một ví dụ khác bạn có thấy là ở đây nếu mà thuộc tính align item mình truyền vào cái chuỗi không hợp lệ thì nó vẫn báo đúng là cái chuỗi đó không hợp lệ, nhưng mà nó cũng không báo được là mình đã sinh ra lỗi ở đâu. Nhưng mà log được như thế này là cũng ok lắm rồi ha. Và còn một điều nữa là mình phát hiện là cái này nó rất là hay bị crash cái app của mình. Ví dụ mình để lỗi lên khi nãy ha, cái edit như thế này đấy, nó sẽ báo lỗi, nhưng mà sau đó thì mình nhấn Command D để mình show cái pop-up để mình reload cái app lên thì không được nữa. Mình dismiss nó đi thử nè, khá là đơ và lắc nè, mình nhấn Command D nó không ăn. Đây các bạn thấy là cái lỗi mà đóng tác bằng một cái thẻ khác nè thì nó báo ok ở đây nè, đó đúng chỗ, nhưng mà khi mình reload lại thì nó lại xuất hiện cái pop màu đỏ như ngày xưa. Đó là thể hiện cái sự mà nó chưa ổn định cái bản này. Hy vọng là trong bản release chính thức thì nó sẽ ok ha. Và cái thay đổi tiếp theo là có một component mới, nó tên là Pressable như thế này. Thì nó cũng khá là giống với mấy cái Touchable lúc trước, nhưng mà nó có thêm một cái gọi là thuộc tính process truyền vào cho những thằng con của nó. Khi mà mình nhấn và giữ cái nút này thì cái này nó biến thành true, còn không thì nó biến thành false. Thì mình có thể handle cái sự kiện đó và mình làm gì đó tùy vào cách mình sử dụng ha. Ví dụ mình nhấn vào thì nó đổi màu, mà buông ra thì nó trở về màu bình thường. Thì mình thấy cái này nó cũng khá là hay. Các bạn muốn mà xử lý sự kiện hoặc là làm animation gì đó thì cái thuộc tính này cũng khá là ok. Ngoài ra thì mình còn thấy một cái đó là cái thuộc tính heat slope của nó. Thì cái thuộc tính này có nghĩa là nó sẽ có cái vùng text nó tăng thêm ở bên ngoài cái view chính. Đây ví dụ là mình có top 30, bottom 30, left 60, right 60 thì nghĩa là từ cái component con đi ra có 30 trên dưới và 60 phải trái vẫn nhấn được. Đây các bạn thấy đó, mình nhấn ở ngoài nhưng mà nó vẫn chạy cái hàm ở dưới, chạy cái số dưới đó.
nhấn bên trong cũng ok. Thì mình thấy đây là một cái thuộc tính rất là hay khi mà bạn muốn style cho nó đẹp và muốn tăng vùng touch của cái component của mình. Đấy, ví dụ bạn style như vậy là đẹp rồi nhưng mà bạn muốn cái vùng touch nó rộng hơn á, thì đấy là một cái thuộc tính khá là hay để cho các bạn làm cái chuyện này. Trước kia thì mình phải tự code hai cái view lòng nhau này nọ, nhưng mà bây giờ thì mình chỉ cần một thuộc tính này thôi, thấy khá là ok. Thuộc tính này khá là hay. Hit slot truyền vào 4 trường top, bottom, left, right. Và thêm một cái nữa là nó cập nhật thêm cái platform color, thì mình sẽ lấy những cái màu của cái hệ thống mặc định. Ví dụ như mình muốn lấy màu xanh mặc định của cái iOS thì mình sử dụng cái là platform color, system blue color chỉ như thế này, thì cái màu xanh của mặc định. Hoặc là ví dụ mình sử dụng là platform system red color, đấy, mình thử so sánh cái màu này với cái màu red thì nó sẽ khác nhau như thế nào ha. Đấy, thì màu red mặc định nó sẽ đậm hơn cái màu system red của cái iOS một xíu. Thì mình thấy cái này cũng hay khi mà người ta muốn cross một những cái app mà nó thuần native, nó thuần cái hệ điều hành hơn. Ví dụ như màu đỏ trên iOS nó khác màu đỏ trên Android, thì mình thấy cái này cũng hay. Nhưng mà theo cái code trên chính chủ, cái doc chính chủ của React Native thì nó có rất là nhiều màu. Ví dụ như mình có secondary label đây, nhưng mà khi mình gắn một code đây thử thì nó lại không chạy được. Đấy, nó bị lỗi thì không biết lý do là gì. Có thể là bản beta hoặc là mình cần fix chưa đúng này nọ thì cũng không biết sao. Nhưng mà mình thấy cái này rất là hay. Hy vọng là trong cái phiên bản chính thức thì những cái platform của này sẽ sử dụng một cách nó dễ dàng hơn nhé, và được tất cả các màu như trên doc nó ghi. Thì mình vừa trình bày một số cái thay đổi ở trong cái bản 0.63 pre-release. Thì nó còn một số cái khác như là support iOS 9 hoặc là support Note 8 nè, hoặc là có thể render cái view trong cái text. Thì mình thấy cái này nó cũng không quan trọng lắm, cho mình không nói. Bạn nào muốn tìm hiểu thêm có thể theo đường link này mà tìm hiểu ha. Mình sẽ để đường link này ở dưới phần mô tả của clip. Thì clip đến đây là kết thúc. Nếu các bạn thấy hay, nhớ ủng hộ mình bằng cách like, share, subscribe và nhấn nút cái chuông bên cạnh nút subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ clip nào mình tung ra trong tương lai. Cảm ơn các bạn.